Vâng, xin chào tất cả các anh em nhá. Chào mừng đã quay lại với kênh của mình. Như tiêu đề video ngày hôm nay á, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em về một con Pokemon hệ kim loại nha anh em. Đây, như anh em thấy là mình đang cho nó đi theo sau mình này. Đây, nay mình sẽ bật cái con này lên cho anh em xem nhá. Đây, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em cái con Pokemon đó là con răng cưa hệ kim loại này. Con này tên là Grand Slam nha anh em. Và con này á, thì hiện tại thì chúng ta chỉ có chơi sự kiện mới kiếm được cái con răng cưa này thôi. Chứ còn hiện tại thì trên bản đồ thì chưa bắt được con răng cưa hệ kim loại này. Cái này thì chúng ta sẽ chờ bản đồ map 6 á, bản đồ số 6 ra. Tức là game của chúng ta sắp update bản đồ số 6 rồi. Thì khi nào game update bản đồ thứ 6 á, mình sẽ lượn ở trên cái bản đồ đó để mình xem thử xem là ở bên đó nó có bắt được cái con Pokemon răng cưa hệ kim loại này không. Còn hiện tại á, thì con Pokemon răng cưa hệ kim loại này thì chúng ta chỉ có chơi sự kiện mới bắt được thôi. Chơi sự kiện thì mới kiếm được con này. Thì như cái đợt sự kiện Tết vừa rồi này anh em. Đây, anh em chơi cái sự kiện Tết này này. Khi anh em chơi cái vòng quay này này, khi anh em đổ xúc sắc đi những cái vòng này thì có xác suất là được thưởng cái con Pokemon răng cưa hệ kim loại đó nha anh em. Nhưng mà hiện tại thì sự kiện này hết mất rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ chờ cái sự kiện tiếp theo. Nếu mà sự kiện tiếp theo mà kiếm được nữa thì anh em mình có thể kiếm thêm để nâng cấp cái con răng cưa hệ kim loại này lên. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ nói sơ qua về nội tại cũng như là kỹ năng của con Pokemon răng cưa hệ kim loại này nha anh em. Ok, đầu tiên thì chúng ta đến với nội tại. Thì nội tại của con Pokemon răng cưa hệ kim loại này á, thì khi mà bắt đầu trận đấu á, thì chúng ta sẽ có 90% cơ hội miễn cái đòn đánh chí mạng của bản thân và đồng đội trong vòng 3 lượt. Tức là cái nội tại này nó vừa búp cho bản thân, nó vừa búp cho đồng đội nha anh em. Thì cái này anh em đi đấu trường PVP 2vs2 cũng khá là lợi. Tức là nó sẽ búp được cho cả đồng minh luôn. Nội tại này nó có cả hiệu lực cho cả đồng đội của mình luôn. Và nó có hiệu lực là 2 lần trong một trận đấu. Như vậy chúng ta sẽ có 6 lượt miễn đòn đánh chí mạng của đối phương. Thì cái nội tại này nó có lợi với những con nào? Đây, thì ví dụ như mà đối phương có những con Pokemon mà nó tăng tỷ lệ chí mạng đầu trận á, ví dụ như là con chim lửa này này. Đây, anh em nhìn con chim lửa này này. Đây, con Pokemon chim lửa huyền thoại á, là khi bắt đầu trận đấu á, cái nội tại của nó sẽ là tăng cái đòn đánh chí mạng này, gọi là tăng tỷ lệ chí mạng á. Đó. Ngoài ra thì ngoài cái con chim lửa này nữa thì nó có con nó có con nào tăng chí mạng nữa nhỉ? Cái con này này, con sát thủ kim loại này này. Đây, con sát thủ kim loại này cũng tăng tỷ lệ chí mạng này anh em. Đó. Thì khi mà đối phương có cái búp tăng tỷ lệ chí mạng này thì cái nội tại của con răng cưa này, con răng cưa hệ kim loại này nó sẽ miễn kháng cái đòn đánh chí mạng đó. Cho nên là cái nội tại này có lợi là để chống lại những cái con Pokemon của đối phương mà cái tỷ lệ chí mạng cao ấy anh em. Thì con này là 6 lượt sẽ không chịu đòn đánh chí mạng nha anh em. Thì cái nội tại này cũng khá là ok. Và cái lợi nữa là nó có thể búp được cho đồng đội của anh em luôn. Đó, thì cái này nó sẽ là một cái sự lựa chọn khi mà anh em đi đấu trường 2vs2. Nếu mà thấy đối phương có những con Pokemon mà có tỷ lệ chí mạng cao thì chúng ta hãy dùng con này để miễn kháng những đòn đánh chí mạng của đối phương. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với kỹ năng số 1. Kỹ năng số 1 của con Pokemon răng cưa kim loại này á, là nó sẽ là một cái kỹ năng búp nha anh em. Tức là nó sẽ niệm phép và nó búp cho đồng đội cũng như là bản thân nó luôn. Là chúng ta sẽ được là miễn choáng và miễn hỗn loạn trong vòng 3 lượt. Tức là nội tại của nó là vừa miễn chí mạng này, nó kháng chí mạng anh em. Rồi cái kỹ năng số 1 của con này nó lại là kháng choáng và kháng hỗn loạn trong 3 lượt luôn. Thì khi anh em búp cái này lên thì nó sẽ chống lại những cái con mà nó có những cái kỹ năng choáng cũng như là hỗn loạn. Đây mình sẽ liệt kê một số con nó có những kỹ năng hỗn loạn đang rất là bá đạo trong game của chúng ta này. Đây mình sẽ show cho anh em là 3 con Pokemon này là đang là 3 con Pokemon mà rất nhiều anh em sử dụng trong đấu trường PVP. Đầu tiên đó chính là con Pokemon ma bóng đêm huyền thoại. Với nội tại của nó là gây hỗn loạn đối phương. Đó, rất là khó chịu anh em ạ. Đây, tức là cái điểm mạnh của Pokemon hệ ma đó là cái nội tại gây hỗn loạn đối phương. Đây như con ma bóng đêm sắc lốc này. Đấy. Con này thì nó sẽ khiến anh em bị hỗn loạn một lượt, nhưng mà nó có giá trị là 3 lần trong một trận đấu. Như vậy là nó sẽ khiến cho anh em bị hỗn loạn trong vòng 3 lượt.
Thế thì cái nội tại của con Pokemon răng cưa hệ kim loại đấy nó sẽ xóa, nó sẽ miễn kháng cái này. Tức là khi anh em búp skill 1 lên thì anh em sẽ không bị hỗn loạn nữa. Rồi tiếp theo là đến con rồng ma này. Đây, con rồng hệ ma này á thì nó cũng gây cho đối phương bị hỗn loạn trong vòng 2 lượt và nó có hiệu lực 2 lần. Như vậy là trong một trận đấu nó sẽ gây anh em bị hỗn loạn tới 4 lượt. Đó. Thì đây là nội tại của con rồng ma. Ngoài ra thì mình thấy có con cáo băng này nữa này. Đây. Con cáo băng này á, nó cũng có cái nội tại là gây đối phương bị hỗn loạn. Và nó có hiệu ứng 2 lần trong một trận, như vậy nó gây hỗn loạn 2 lượt. Đó. Thì những cái nội tại hỗn loạn như này á, nó sẽ bị cái kỹ năng số 1 của con Pokemon răng cưa hệ kim loại này nó xóa hết. Đây này anh em. Miễn kháng choáng và miễn kháng hỗn loạn trong vòng 3 lượt. Đó, thì khi anh em búp cái này lên thì anh em sẽ không bị choáng và hỗn loạn. Và cái lợi của nó rằng là nó có thể búp được cho đồng đội anh em ạ. Tức là đồng đội của anh em ở trên sân cũng được hưởng ké luôn. Đó. Rồi tiếp theo là đến nếu mà nói về choáng trong game của mình á, đây chúng ta sẽ có con Pokemon huyền thoại, đó là con ngựa sắt hệ kim loại. Đây chính là con này, con ngựa sắt hệ kim loại này. Con này á thì con ngựa sắt này thì khi mà vào trận đấu á thì nó sẽ gây cho anh em bị choáng 1 lượt và nó có hiệu lực 3 lần, tức là nó sẽ gây cho anh em bị choáng trong vòng 3 lượt đầu tiên. Anh em nào mà đi PK mà gặp cái con ngựa sắt kim loại này sẽ thấy được sự khó chịu của nó. Tức là nội tại là nó gây choáng luôn. Thường thường là anh em mình phải dùng kỹ năng thì mới gây choáng đối phương, nhưng mà nội tại của con ngựa sắt kim loại này là vừa vào phát là nó choáng đối phương 3 lượt liên tục luôn. Đó, đây là một con Pokemon rất là khó chịu luôn. Đó. Tuy nhiên thì cái kỹ năng thứ nhất của con răng cưa hệ kim loại này khi anh em búp lên thì nó kháng hết. Đó, rất là ngon nha. Ok nha. Đây là một cái con mà chuyên để trị lại những cái nội tại khó chịu của đối phương. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với kỹ năng số 2. Kỹ năng số 2 của con răng cưa hệ kim loại này thì nó là tấn công một mục tiêu nha anh em. Nó chỉ tấn công được một mục tiêu thôi. Và phần trăm đam của nó là 430%. Và nó có 95% tỷ lệ gây choáng đối phương trong vòng 1 lượt. Thế thì kỹ năng thứ hai của con răng cưa này thì nó vừa gây đam vừa gây choáng, cũng rất là hữu dụng luôn. Nội tại của nó là búp miễn kháng chí mạng. Kỹ năng số 1 là kháng choáng và kháng hỗn loạn. Còn kỹ năng số 2 là vừa gây đam và vừa gây choáng đối phương. Khá là ngon. Thì bây giờ mình sẽ đi test thử kỹ năng của con răng cưa hệ kim loại này nha anh em. Rồi. Hiện tại thì mình chỉ nâng con răng cưa này lên cấp độ là 125 thôi, để cho nó hơi ngang bằng cấp với mấy con quái ở trên bản đồ. Hiện tại bên map băng của chúng ta thì con quái nó ra cấp độ nó dao động từ tầm 120 đến 130. Đó, thì mình nâng tầm này thôi, mình test cho nó chuẩn chính xác sức mạnh của nó. Ok, thì khi bước vào trận đấu anh em nhìn này, trên cái đầu của con Pokemon răng cưa hệ kim loại của mình á là nó có cái búp kháng chí mạng này anh em. Đó, kháng đòn đánh chí mạng này 2 lượt nhá, trên đầu là có sẵn này, vừa vào trận phát là được hưởng nội tại này, miễn 2 đòn đánh chí mạng của đối phương. Rồi cái lợi thứ hai là khi vào trận á thì 2 kỹ năng của con răng cưa kim loại nào nó đã đều mở khóa sẵn cho anh em mình rồi. Đây là một cái điểm rất là lợi. Tức là mình không cần phải đánh một đòn đánh thường thì mình mới dùng được kỹ năng, còn vừa vào phát là dùng được kỹ năng luôn. Thì ở đây anh em có thể lựa chọn được rằng là nếu như mà đối phương là những con có những cái hiệu ứng gây choáng hoặc là gây hỗn loạn thì anh em có thể dùng skill 1. Còn ở đây thì mình đi đánh cái con quái này thì mình không cần. Thì mình sẽ dùng kỹ năng thứ hai để mình gây choáng đối phương nhá. Rồi bây giờ mình sẽ dùng kỹ năng thứ hai này. Anh em nhìn này, đối phương bị choáng này. Bị choáng này. Đó, bị choáng 1 lượt. Mà đam cũng khá là ổn. Đam con này là 430%, khá là ok. Ôi, nó bị hỗn loạn này anh em. Cái con này có cái kỹ năng gây hỗn loạn mình này anh em. Để tí mình gồng cái kỹ năng số 1 xem lên là nó sẽ xóa cái hiệu ứng hỗn loạn đấy nhá. Đây, mình kỹ năng số 1. Đây, kỹ năng số 1 này anh em. Nó sẽ có thêm một cái búp là miễn hỗn loạn với miễn choáng này anh em. Con này đúng kiểu là chuyên xóa các hiệu ứng xấu anh em ạ.
Ok, bây giờ đến với trận tiếp theo nha anh em. Đến với trận này á, thì ở đây á là con Pokemon rồng ma này nó có cái nội tại là gây hỗn loạn đối phương đúng không anh em? Bây giờ mình sẽ gồng cái kỹ năng số 1 lên để mình miễn kháng cái hỗn loạn và miễn kháng choáng nhá, để xem vô hiệu hóa được con rồng này không nhá. Rồi mình búp cái kỹ năng số 1 lên này là bây giờ mình đã được hưởng một cái búp ở trên đầu này. Anh em thấy không? Con rồng đánh mình không bị hỗn loạn nữa. Chứ bình thường nó đánh là sẽ bị hỗn loạn đấy. Bây giờ để mà cụ thể cho anh em đúng không? Bây giờ mình sẽ đánh xong con này. Đấy, nó miễn này anh em, nó trừ 1 này anh em. Để xem nào. Rồi bây giờ mình đã bị hết cái búp đó rồi. Bây giờ mình thử đánh thường xem nào, xem nó có gây hỗn loạn mình không nào. Là mình miễn được 2 lần rồi. Đây bây giờ để mình thử tiếp với con này xem như nào. Đây vào là được miễn 2 đòn đánh chí mạng. Ui, anh em thấy không? Chí mạng là mình không mất máu luôn. Tức là đối phương mà đánh chí mạng là mình không mất máu luôn anh em. Anh em thấy không? Rồi bây giờ anh em nhìn này. Mình có 2 cái búp kháng chí mạng ở trên đầu nhá. Bây giờ anh em nhìn nhá, tí con voi mà đánh mình chí mạng anh em nhìn nhá, mình không mất máu luôn. Mình đánh thường thôi để giữ máu cho con voi nó đánh mình. Đấy anh em nhìn không, có mấy đòn đánh chí mạng là không mất máu luôn. Như phát này là 4.000 máu này, vẫn mất máu này. Mình đang để xem cái nội tại này nó kích như thế nào. 3380. Ồ hết mất nội tại rồi. Mình búp cái này lên. Búp kỹ năng số 1 lên. Ui, đam to phết đấy. Tính ra kỹ năng 2 con này ngon đấy, đam to đấy, 430% đam luôn mà anh em. Rồi như đây mình đang có là 2 cái búp miễn đòn đánh chí mạng nhá. Rồi bây giờ mình đánh này, mình chờ đối phương đánh chí mạng này. Anh em nhìn này. Đó anh em thấy không? Tức là khi mà đối phương đánh chí mạng là mình không mất máu luôn. Tức là chỉ mất máu đối với đòn đánh thường thôi. Còn riêng đòn đánh chí mạng là anh em thấy á, không mất máu luôn. Đánh là không giọt, không máu luôn. Anh em thấy không? Anh em thấy cái nội tại của con này ok không? Đấy, đây là ví dụ như cái con chuột này hệ đất này nó đánh mình đòn đánh thường thì mất 8.800 máu đúng không? Nhưng anh em thấy hồi nãy nó đánh mình một phát chí mạng không mất máu luôn. Đây mình vẫn còn 3 cái búp ở trên đầu miễn đòn đánh chí mạng này, bây giờ nó đánh mình này. Ok là đấy chứ, tính ra nội tại con này ngon đấy chứ. Được. Rồi làm lại phát nữa với con chuột này này. Mình sẽ cố tình đánh thường để cho giữ máu con chuột lại, để cho con chuột đánh mình đòn đánh chí mạng xem mình có mất máu không.
À là 8892 máu. Như vậy là phát đánh đó là phát đánh thường, không có nổi chí mạng, nên là mình vẫn bị mất máu. Ui trượt à. Mình sẽ đánh thường để giữ máu, để cho đối phương đánh chí mạng mình xem nào. Chí mạng. Đó anh em thấy không, chí mạng không máu. Ui rồi ôi. Tính ra nội tại con răng cưa kim loại này ok phết anh em nhở. Được cái chứ. Ok, thì đây là video mà mình giới thiệu sơ qua cho anh em về cái con Pokemon răng cưa hệ kim loại này. Đó, nhìn sơ qua thì mình sẽ đánh giá về con Pokemon răng cưa hệ kim loại này là con này là chuyên kháng hiệu ứng nha anh em. Nội tài của nó rất là ngon luôn, nội tài của nó là kháng đòn đánh chí mạng, mà nó kháng đến mức là đối phương đánh mình là không mất máu luôn. Mình tưởng là nó sẽ kháng theo kiểu là cái lượng đam tăng thêm từ đòn đánh chí mạng chứ, nhưng đây nó miễn kháng luôn cả đòn đánh chí mạng đấy luôn, là anh em không mất máu luôn. Chả khác nào thêm một lớp giáp chắn cho anh em đúng không? Nội tại rất là ngon. Kỹ năng số 1 con này là kháng choáng và kháng hỗn loạn, rất là tuyệt vời. Còn kỹ năng 2 của nó thì vừa gây đam vừa gây choáng đối phương, rất là ngon luôn. Thì tính ra con Pokemon răng cưa này cũng là một sự lựa chọn rất là hữu dụng. Con này đúng kiểu chuyên miễn kháng luôn anh em ạ. Nhưng mà có điều là con này lại là hệ A anh em ạ. Hệ A thì nó lại không tiến hóa được lên 5 sao tím được. Anh em vô Nega Deck này, để mình xem con này lên được. Đấy anh em nhìn này, con răng cưa này mình chỉ nâng được lên 5 sao vàng là hết cỡ thôi. Nó không lên được 5 sao tím, tức là nó không lên được cấp độ 500 anh em. Thì đây cũng là một cái thiệt thòi cho con Pokemon răng cưa hệ kim loại này. Tuy nhiên thì kỹ năng của con này rất là ok nha anh em, rất là ổn luôn. Đó. Ok, thì đây là video mình giới thiệu sơ qua cho anh em về con Pokemon răng cưa hệ kim loại. Anh em nào thấy video này hay thì hãy để lại cho mình một like, một subscribe, đăng ký ủng hộ kênh của mình nhé. Nhớ bấm vào chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha anh em. Còn anh em nào muốn mình làm nội dung về vấn đề nào thì có thể comment dưới kênh của mình sẽ làm theo yêu cầu của anh em nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn anh em ở video tiếp theo nhá. Bye bye anh em.